I'm Dr. Peter Dispingaitis. In this segment, I'm going to discuss data on emerging treatments for chronic cough that were presented at the recent 2021 American Thoracic Society Annual Meeting. Xin chào, tôi là bác sĩ Peter Dispingaitis. Trong phần này, tôi sẽ thảo luận về dữ liệu của các phương pháp điều trị ho mãn tính mới nổi đã được trình bày tại cuộc họp thường niên của Hiệp hội Lồng ngực Hoa Kỳ năm 2021 gần đây. Before we go on to the ATS presentations, to give a little background, here is a summary from a recent publication in late 2020. Trước khi chúng ta chuyển sang phần trình bày của ATS, tức là Hiệp hội Lồng ngực Hoa Kỳ đó, để cung cấp một số thông tin cơ bản, thì dưới đây là bản tóm tắt ấn phẩm gần đây that described the recently completed phase 3 trials of a new drug in development, gefapixant, và nó mô tả cái thử nghiệm pha 3 mới hoàn thành của một loại thuốc mới và phát triển, đó là gefapixant. Đây, loại thuốc này gefapixant, which is a P2X3 receptor antagonist. This, in fact, is the first antitussive drug to enter phase 3 trials. Là một cái chất đối kháng thụ thể của P2X3 như cái phần mà cô Smith đã trình bày. Đây thực tế là một loại thuốc chống ho đầu tiên trong cái thử nghiệm lâm sàng pha 3. In this study, we see that the two studies, named COUGH-1 and COUGH-2, enrolled a total of over 2,000 adult cough patients who had a cough with duration of more than 1 year. Trong cái nghiên cứu này, chúng tôi đã nhận thấy rằng có hai cái tay nghiên cứu, đó là COUGH-1 và COUGH-2, đã thu nhận tổng số hơn 2.000 bệnh nhân ho người lớn và bị ho kéo dài hơn 1 năm. COUGH-1 was a 12-week study of treatment with a 40-week extension. Cái nghiên cứu COUGH-1 là cái nghiên cứu điều trị ho trong vòng 12 tuần và mở rộng 40 tuần. COUGH-2 was a 24-week study with a 28-week extension. Còn COUGH-2 đó là nghiên cứu trong vòng 24 tuần và mở rộng 28 tuần. In both of these studies, two doses of study drug, 45 milligrams and 15 milligrams twice a day, were compared to placebo. Trong cả hai nghiên cứu này đó, thì hai cái liều thuốc nghiên cứu là 45 mg và 15 mg uống 2 lần một ngày và được so sánh với lại placebo, tức là giả dược. With the primary outcome being the objectively measured ambulatory 24-hour cough frequency after 12 weeks and after 24 weeks of therapy. Và cái cách cục chính là đo lường một cái cách khách quan về cái tần số ho trung bình trong vòng 24 giờ sau 12 tuần và sau 24 tuần điều trị. That describes the phase 3 studies that have recently been completed, and at this year's ATS, we saw some follow-on information about those studies. Điều đó mô tả là cái nghiên cứu pha 3 này đã được hoàn thành gần đây, và tại cái ATS năm nay, tức là cái hội nghị của Hiệp hội Lồng ngực Hoa Kỳ á, thì chúng tôi đã thấy có một số thông tin tiếp theo về các nghiên cứu đó. So in this study by Smith and colleagues, we see a pooled analysis of both the studies, COUGH-1 and COUGH-2. Và trong cái nghiên cứu này của Smith và cộng sự á, thì chúng tôi đã thấy một cái phân tích tổng hợp của cả hai nghiên cứu là COUGH-1 và COUGH-2. Looking at the effect after 12 weeks of therapy at both doses of gefapixant versus placebo. Và xem xét hiệu quả sau 12 tuần điều trị ở cả hai liều của gefapixant so với lại giả dược. For the objective endpoints of 24-hour cough frequency and awake cough frequency. Về cái kết quả khả quan là cái tần suất ho trong vòng 24 giờ và cái tần suất mà kích thích cái cơn ho. And as you'll see in both studies, the higher dose of gefapixant, the 45 milligram dose, achieved statistically significant reduction in cough frequency versus placebo. Và như bạn sẽ thấy trong cả hai nghiên cứu, thì với liều cao hơn của gefapixant là liều 45 mg đã đạt được cái mức giảm tần suất ho có ý nghĩa thống kê so với lại placebo, tức là giả dược. Now, in a study by Bering and colleagues, và bây giờ là trong một nghiên cứu của Bering và cộng sự, they looked at pooled data from these two studies also, but rather than objective, they looked at the very important subjective endpoints in this antitussive drug. Họ cũng xem xét dữ liệu tổng hợp từ hai nghiên cứu này, nhưng mà thay vì là xem xét tiêu chí chính thì họ lại xem xét các tiêu chí phụ rất quan trọng cho thuốc chống ho này. The two parameters we see here on this slide are the Leicester Cough Questionnaire, or the LCQ, which is a published and validated patient-reported outcome.
Hai thông số chúng ta thấy ở trên slide này đó chính là cái bảng câu hỏi về ho Leicester hoặc là LCQ đã được báo cáo và phê chuẩn trong cái báo cáo kết quả của những bệnh nhân, as well as a cough severity visual analog scale. cũng như cái thang điểm đo mức độ nặng của ho qua quan sát, tức là Cold Severity VAS. VAS ở đây là Visual Analog Scale. And here we see again 2 doses of gefapixant compared to placebo. Và ở đây chúng ta thấy một lần nữa với 2 liều gefapixant so với giả dược. And at week 12, you see that a higher dose of the gefapixant, 45 milligrams, had a significant improvement in both LCQ and cough severity VAS score versus placebo. Ở tuần thứ 12, bạn thấy rằng gefapixant với liều cao là 45 mg có sự cải thiện đáng kể cả về LCQ và điểm số đánh giá mức độ nặng của ho, tức là VAS, so với lại giả dược. And here you see the week 24 data from COUGH-2, also showing the higher dose of gefapixant, distinguishing itself from placebo in terms of these subjective outcomes. Và ở đây bạn thấy dữ liệu ở tuần 24 từ COUGH-2 cũng đã cho thấy liều cao về gefapixant có thể phân biệt chính nó với lại giả dược về cái kết quả của tiêu chí phụ này. In another look at the two COUGH-1 and COUGH-2 phase 3 studies, trong một cái nhìn khác về nghiên cứu pha 2 COUGH-2 COUGH-1 này, McGarvey and colleagues looked at predefined subgroups within this 2,000 plus subject group to see how the subgroups did in terms of response to gefapixant. McGarvey và cộng sự đã xem xét các phân nhóm được xác định trước trong một cái nhóm hơn 200 bệnh nhân để xem xét các phân nhóm này đã đáp ứng như thế nào với lại gefapixant. And in this first slide, you see that when we look at the subgroups by sex, region of origin, and age group, higher or lower than 60 or 65 years. Và trong slide đầu tiên này, bạn có thể thấy rằng chúng ta xem xét các phân nhóm theo vùng, theo giới tính và theo nhóm tuổi, cao hơn hoặc thấp hơn 60 hoặc là 65 tuổi. In each of those predefined subgroups, 45 milligrams of gefapixant performed better than placebo. Và trong mỗi phân nhóm được xác định trước đó thì với liều gefapixant 45 mg thì nó hoạt động tốt hơn so với giả dược. And on the subsequent side, we see the other predefined subgroups that were evaluated, those being patients with a duration of cough of more or less than 10 years, baseline cough counts more or less than 20 an hour, baseline cough severity VAS. Và ở khía cạnh tiếp theo thì chúng tôi thấy các phân nhóm khác được xác định trước, được đánh giá là những bệnh nhân có thời gian ho kéo dài trên hoặc là dưới 10 năm, chỉ số ho cơ bản là nhiều hơn hoặc ít hơn 20 lần trong 1 giờ, và đánh giá mức độ nghiêm trọng qua các thang điểm VAS. And a primary diagnosis that was either refractory or unexplained chronic cough. Và cái chẩn đoán ban đầu là ho mãn tính kháng trị, tức là refractory chronic cough, hay là ho mãn tính mà không có rõ nguyên nhân hoặc là không giải thích được. And in each of those predefined subgroups, again, the larger dose of gefapixant, 45 milligrams twice daily, was better than placebo in these subjective endpoints. Và trong cái mẫu phân nhóm đã được xác định trước thì một lần nữa liều cao của gefapixant 45 mg 2 lần mỗi ngày thì nó sẽ tốt hơn so với giả dược ở những cái tiêu chí phụ này. Up until now, we've been talking about gefapixant, which is the P2X3 antagonist that is furthest along in clinical trials. Cho đến bây giờ thì chúng ta đang nói về gefapixant là chất đối kháng của P2X3 xuất hiện nhiều nhất trong các thử nghiệm lâm sàng. But in fact, 3 other companies were evaluating P2X3 antagonists as well. One of those companies is Bellis, and at ATS they presented data on their molecule Blue 5937. Nhưng trên thực tế thì có 3 công ty khác đang đánh giá chất đối kháng P2X3, cũng như một trong những công ty đó là công ty Bellis, và tại cái ITS, tức là hội nghị của Hiệp hội Lồng ngực Hoa Kỳ thì họ đã trình bày dữ liệu về phân tử có tên là Blue 5937. Thì đây cũng là một cái chất mà nó đối kháng với lại receptor P2X3. In this presentation by Bering and colleagues, we saw some baseline characteristic data of the RELIEF study, which was the phase 2A study of Blue 5937. Và trong phần trình bày này của các đồng nghiệp thì chúng ta đã thấy một số dữ liệu đặc trưng cơ bản của nghiên cứu RELIEF, và là cái nghiên cứu pha 2 của thuốc Blue 5937. And we see that this study evaluated
4 doses of the drug, 25, 50, 100, and 200 milligrams twice daily for 16 days in a dose escalation study of the 4 doses. Và chúng ta thấy rằng cái nghiên cứu này đã đánh giá với 4 liều thuốc là 25, 50, 100 và 200 2 lần mỗi ngày trong 16 ngày. In this description of the study population, there were no significant differences in age, smoking history, BMI, or pulmonary function in terms of the group that had lower or higher cough counts. Trong cái mô tả về dân số nghiên cứu thì không có sự khác biệt đáng kể về tuổi, về tiền sử hút thuốc lá, về chỉ số BMI hoặc là chức năng phổi giữa những nhóm có tần số ho thấp hoặc cao. Much of the intention to treat population had reflux, asthma, or allergic rhinitis, which are the commonly associated conditions with chronic cough. Và hầu hết các bệnh này trong dân số nghiên cứu là hen phế quản, asthma, hoặc là trào ngược dạ dày thực quản, hoặc là viêm mũi dị ứng là những cái tình trạng mà thường gặp nó liên quan đến với lại ho mãn tính. In the next slide, we see some outcome data from the RELIEF study as shown by Smith and colleagues. Trong cái slide tiếp theo thì chúng ta sẽ thấy cái kết quả dữ liệu từ cái nghiên cứu RELIEF trình bày bởi Smith và đồng nghiệp. Primary outcome of the study was 24-hour cough frequency. Cái kết cục chính của nghiên cứu là tần suất ho trong vòng 24 giờ. In this study, they looked at patients within the RELIEF trial that had greater or less than 20 coughs an hour or greater or less than 32 coughs an hour. Và trong nghiên cứu này thì họ cũng đã xem xét những bệnh nhân trong thử nghiệm RELIEF có nhiều hơn hoặc ít hơn 20 lần ho trong vòng 1 giờ, hoặc là nhiều hơn hoặc ít hơn 32 cơn ho trong vòng 1 giờ. 32 coughs an hour being the median cough count. And in this study, we see that in both populations, the drug was able to lower cough frequency versus placebo. Và 32 cơn ho trong vòng 1 giờ là số lượng ho trung bình. Và trong cái nghiên cứu này, chúng ta đã thấy rằng cả hai nhóm dân số thuốc đều có thể làm giảm tần số ho so với giả dược. We then heard by Bonicelli and colleagues the design of the next step for Blue 5937, a phase 2B study named SOOTHE. Và sau đó thì chúng tôi đã nghe Policini và cộng sự đã thiết kế các bước tiếp theo của Blue 5937 trong một cái nghiên cứu giai đoạn 2B có tên là SOOTHE. This study will be a study of 240 patients, who are an enriched population that will have more than 25 coughs an hour, and 3 doses versus placebo will be evaluated. Thì nghiên cứu này là một nghiên cứu trên 240 bệnh nhân, những người mà có tần số ho lớn hơn 25 lần trên vòng 1 giờ, và người ta cũng đã sử dụng 3 liều để so sánh với lại giả dược. There will also be an exploratory subpopulation of 60 subjects that have a lower baseline cough frequency of between 10 and 25 coughs an hour versus placebo. Họ cũng sẽ là nhóm được thăm dò gồm 60 đối tượng có tần suất ho cơ bản là từ 10 đến 25 lần ho trong vòng 1 giờ khi mà so sánh với lại giả dược. So this will be a study of patients with refractory chronic cough of greater than 1 year. Vâng, và đây là một cái nghiên cứu về những bệnh nhân ho mãn tính kháng trị hơn 1 năm, với thời gian là hơn 1 năm. It'll be a 4-week double-blind placebo-controlled study looking at 3 doses of Blue 5937. Và đây là một nghiên cứu mù đôi có đối chứng so với giả dược trong vòng 4 tuần và xem xét 3 liều của thuốc Blue 5937. The primary outcome will be reduction in 24-hour cough frequency as measured by an objective cough monitor. Và cái kết cục chính là giảm tần suất ho trong vòng 24 giờ khi được đo bằng máy theo dõi ho một cách khách quan. In the final segment, I'll be back to provide some concluding remarks. Và trong phần cuối cùng, tôi sẽ quay lại để cung cấp một số cái nhận xét kết luận.